Các pháp sư Trung Hoa đã làm quá gì với một con loa giá chỉ 3 triệu đồng như thế này? Biển chiều đây sóng vỗ, chúng ta hát ca vui như trẻ thơ. Bao năm dưới mái trường mộng mơ, ta như con sóng nô đùa. Biển chiều đây sóng vỗ, giấc mơ đã qua bao giờ ai cách xa. Vì nhớ em vẫn như ngày xưa. Biển chiều đây sóng vỗ,